Không có im đấy, im đấy, yên. Không ai bảo gì đâu, còn tự nhiên. Sọc sọc. Ai cho vào nhà. Pi nhìn rất là hiền luôn. Lạnh quá, xúc ấm chén thôi nhỉ. Yên. Yên. Nào, đúng rồi giờ đấy. Ok. Đặt bên kia, đầu kia. Kiểu gì? Hồi quá, hồi quá, hồi quá. Rồi, ý nào tiếp. Bây giờ đến Lucky nhá. Lucky chuẩn bị tắm nhá. Tắm đi cho nó thơm, đón Tết nhé. Lucky. Từ lau tay. Lucky ngoan lắm nhỉ. Lucky ngoan đấy. Ngoan. Lucky ngoan. Lucky ngoan, rất là ngoan luôn. Đó rồi.
Kỳ ngoan, rất ngoan luôn. À. Bây giờ tắm lại một lượt rượu nhá. Lau lại lượt rượu nó ngon. Massage nhiệt tình. Thơm tho tí nha. Đón Tết nhá. Nhấc đi lên, nhấc đi lên. Rồi. Thơm lừng nha. Thơm chưa? Hả? Ok. Dừng lại. Đầu năm ra tới chốn đông cuốn, lâu lắm đôi ta chưa gặp một lần. Vị đấy. Vị. Tiền mùa xuân về. Sao thế? Chung nhau ngày xuân. Ra kia. Nó ra kia. Đây. Đây. Con gì đâu? Không, kệ. Tắm liên quan gì đâu nhỉ? Chả liên quan gì đâu. Chả liên quan. Thế đi này. Nào, nhấc cái đít lên. Thơm nhá, thơm đón Tết nhá. Ok. Nàng xuân lưu luyến giữa chúng ta, ngất mấy bông hoa trong tầng rừng già.
là hai thằng nó chành chọe với nhau. Thế giới động vật.